Welcome everyone to our lesson today. Today we're gonna learn about Unit 2 Grammar's point. So, Unit 2 Lifestyle Language Focus Adverbial clause of the conjunctions on though, even though, for though. Open the textbook page 23. So, we first go to the definitions of these adverbial clause. So, as you can see, with the adverbial clause of the conjunctions, we have three: on though, even though, and though. So, both of three of these are showing the contrast, referring to an event or an action that contrary or opposed to the remaining clause. And the prepositions of the clause often place at the beginnings of the sentence or in the middle of the sentence, and when they place at the middle, often have a comma before them. And here is the example. Example, she decided to go out, comma, although it is raining. So as you can see, this although is usually placed at the beginning, but when it's done in the middle of the sentence, we gonna put a comma in front of it. Thì đối với cái định nghĩa đầu tiên, cả ba vế although, even though và though đều có nghĩa là mặc dù. Thì ba cái cụm này thì đều có tác dụng là để nói về một sự kiện hoặc một hành động có nghĩa trái ngược lại với lại cái vế còn lại. Và ba cái cụm này thường sẽ được đặt ở đầu câu, đôi khi thì cũng sẽ xuất hiện ở giữa câu. Nhưng các em nhớ, khi mà xuất hiện ở giữa câu thì sẽ có một dấu phẩy ở đằng trước nó để ngăn cách cả hai vế lại với nhau. Thì ở đây thầy có một câu ví dụ là she decided to go out although it's raining heavily, là cô ấy quyết định là đi ra ngoài mặc dù là trời nó đang mưa rất là nặng hạt. Vậy thì các em có thể thấy là mặc dù nó đứng ở giữa câu và trước nó sẽ có một dấu phẩy. And we'll move on to the next one, even though. Even though also referring the contrary or the opposite of the remaining clause, but is straight many heavily. It had the same usage, but it had different in expressing stronger oppositions and the contrast. And the placement is still the same. Is placed the beginning or the middle of the sentence. And here is the example. She lost the game even though she tried very hard. As you can see, the usage is very similar, but you can see I highlight this express stronger, là các em có thể thấy là cái từ even though thì nó cũng sẽ có cách dùng và nghĩa tương tự với là though. Nhưng mà khi chúng ta sử dụng cụm even though thì nó sẽ sử dụng trong những cái trường hợp trang trọng hơn và muốn nhấn mạnh cái sự đối lập giữa hai vế. Although là nó chỉ ra sự đối lập, nhưng mà còn even though là sẽ nhấn mạnh vào sự đối lập đó. Về vị trí thì nó cũng như nhau, nó sẽ đặt ở đầu hoặc là giữa câu. Và nếu là giữa câu thì nó sẽ có dấu phẩy. Và đây là một câu ví dụ. She lost the game even though she tried very hard. Là cô ấy đã thua cái trận game này mặc dù là cô ấy đã cố gắng rất nhiều. Thì đây là hai cách dùng của though và even though. Vậy thì còn cụm cuối cùng là từ though. So as you can see, though it is often used in the everyday life or informal situations. So the placement is still the same, and the example is Jenny will probably say no, though is worth asking. Thì though này thì mình cũng sẽ có cách sử dụng như là hai cụm kia, nhưng mà cái này sẽ được sử dụng ở trong những cái tình huống hàng ngày, những tình huống không trang trọng. Thì những tình huống không trang trọng là sao? Là khi mình nói với bạn bè, người thân thì mình sẽ có xu hướng sẽ sử dụng nhiều though hơn là even though và although. Rồi cái chỗ đặt thì nó vẫn như vậy, vẫn ở đầu hoặc là ở giữa, nhưng
Tuy nhiên, đối với though thì nó sẽ có xu hướng là ở giữa và cuối câu. For example, Jenny will probably say no, though it's worth asking. Là Jenny thì có thể là sẽ nói không, mặc dù nó là đáng để hỏi. Thì các em có thể thấy, thì trong cả ba cái nhấn mạnh nhất đó là even though, cái giữa là though, và cái nhẹ nhất và suồng sã nhất là thường sử dụng trong đời sống nhất đó là though. Và các em có một ghi nhớ đó là tất cả các ba cái cụm này đều đi theo một clause, đó là một vế. Vậy thì chúng ta sẽ bước sang cái mục thứ hai, tìm hiểu một vế là gì. So the next part we're gonna figure is what is a clause. So please take notes the definition of a clause into your notebook. Before we move, we look at this example. 1. Though Mary didn't like the films, she thought the movie was good. The second, even though he tried very hard, he still lost the games. Number 3, although it were expensive, I bought it. So, with the first sentence, though Mary didn't like the films. So, look at this. After though is a clause. Look at this. Mary plays a subject, and verb is didn't like, and the object is the film. So, as you can understand, the clause is basic a sentence with subject, verb, and object. Thì theo các em có thể thấy, thì trong câu ví dụ đầu tiên, mặc dù Mary không thích cái bộ phim này, nhưng cô ấy nghĩ là cái bộ nhạc phim này nó rất là hay. Thì các em có thể thấy sau though thì người ta sẽ nói là đi theo một vế. Vậy thì một vế các em hiểu đơn giản, đó chính là bao gồm một chủ ngữ, vị ngữ và một tân ngữ. Thì ở trong câu này, Mary sẽ đóng vai trò là chủ ngữ của câu, là người. Động từ ở đây mình có kèm theo chờ động từ đó là didn't cộng like, và cuối cùng là object là tân ngữ sẽ là the films. Cũng tương tự như hai câu ở dưới. Even though he tried very hard, he still lost the games. So after even though is also a clause. He tried very hard. So he is a subject. Verb is tried. And last one, object is very hard. So as you can see, this considers as a clause. Thì các em cũng có thể thấy ở câu ví dụ số 2, so even though vẫn là một clause, vẫn bao gồm một chủ từ, một vị ngữ và một tân ngữ. Thì đây là một vế, hay cách khác là clause. And the last one, although it were expensive, I bought it. It is a subject, was is a was verb, is to be verb, and last one, expensive is an object. So although these are considered as a clause. So we practice a little bit more. We're gonna identify which one is the clause and which one is a noun phrase. So look at these four. The first one, she is so lazy. So it is a clause or a noun phrase. That's right, it is a clause because it has subject, verb, and the last one is an object. The next one, the heavy rain. The heavy rain is not a clause. Why? Because it's missing the verb and it's right down the adjective and noun. So it's not a clause. The third one, James woke up late yesterday. Is it a clause? Yeah, it is. It consists of James is subject, woke up is a verb of the past participles, and late yesterday is considered as an object. And the last one, yes or no? Is no. Very good. So
So we still move on to the next practice exercise. So look at this first sentence. She left him, dot dot dot. She still love him. So she still love him is a clause. So she is subject. Love, still love is a verb and him is an object. So in this sentence, we're gonna choose B, even though. The second one, they are brothers. This is a clause. So we're gonna use although. Number three, our neighbors are quite nice. Our neighbors is subjects, are is verb, and quite nice is an object. So we're gonna choose the answers is C. Very good. Number four, he had enough money. He's refused to buy a new car. So he is subject, had is verb, and enough money is a object. So we're gonna choose although. Very good. So this is the end of our lesson today. Thank you for your listening. Goodbye.